Một bài hát mà thoạt nghe cứ tưởng chừng như là một khúc nhạc đồng quê của Mỹ. Khi giai điệu này được đánh với hạ uy cầm, người ta lại thấy giống như là một khúc dân ca đảo Hawaii. Nhạc phẩm Yellow Bird thật ra là một bài hát của người Haiti thuộc quần đảo Antilles nằm trong vùng Caribe thuộc hệ ngôn ngữ Latin. Trong tiếng Anh, bài hát này có tới hai lời khác nhau. Còn trong tiếng Việt, bài hát cũng từng được tác giả Nam Lộc dịch thành nhạc phẩm Chỉ Là Giấc Mơ Qua. Yellow bird, a pine banana tree. Yellow bird, you sit all alone like me. Did your lady friend leave the nest again? Oh, how very sad, make me feel so bad. You can fly away in the sky away, you're more lucky than me. I also have a pretty gal, she not with me today. They all the same, these pretty gals, they leave the nest and they fly away. Yellow bird, a pine banana tree. Yellow bird, you sit all alone like me. Black and yellow you, like banana too. You'd better fly away, in the sky away. The picker coming soon, he pick from night to noon. He might pick you someday. I wish that I was a yellow bird, I could fly away with you. But I am not a yellow bird, so here I sit, nothing else to do. Yellow bird, yellow bird. Nhạc phẩm Yellow Bird ban đầu là một bài thơ do tác giả người Haiti Oswald Durand viết vào năm 1883. Mãi tới những năm cuối thế kỷ thứ 19, bài thơ này mới được tác giả Michel Molière Monton phổ nhạc. Văn bản còn lưu lại ghi chép là vào ngày 14 tháng 5 năm 1893. Trong nguyên tác, với tựa đề là Shukun, ca từ được viết bằng tiếng Creole, thổ ngữ địa phương. Chữ Shukun là một cái biệt danh, một cái tên âu yếm thân mật mà nhà thơ thường hay dùng để gọi tình nhân của ông thời bấy giờ. Ngoài đời, đây là một nhân vật có thật. Cô Marie-Noël Bélisère là chủ của một quán ăn ở Cap Haïtien, nơi mà nhà thơ Oswald Durand thường hay lui tới. Trong phần điệp khúc, nhà thơ gọi tình nhân của ông là cánh chim bé bỏng. Trong thổ ngữ Creole, hai chữ petit oiseau rất gần với tiếng Pháp là petit oiseau. Với thời gian, bài hát này đã trở nên quen thuộc tới nỗi người dân đảo Haiti xem đó là một khúc dân ca truyền thống của xứ họ. Trong tiếng Creole, bài hát này được ghi âm lần đầu tiên trên đĩa nhựa vào năm 1946. Giai điệu cũng được chọn vào năm 1949 để biểu diễn nhân lễ ăn mừng 200 năm ngày thành lập thành phố Port-au-Prince, thủ đô Haiti. Tenderness, then they fly away.
Được sáng tác vào năm 1883, nhưng mãi tới năm 1957, tức là gần một thế kỷ sau, thì bài hát mới được đặt lời tiếng Anh và do ban hợp ca Norman Luboff ghi âm lại trên tập nhạc mang tựa đề Calypso Holiday. Lời bài hát tiếng Anh là của hai tác giả Marilyn Keith và Alan Berman, và ở đây tựa đề Yellow Burn được đặt cho lọt tai xuôi vần, chứ không có ăn nhập gì với phiên bản chính gốc. Bằng không thì các tác giả phải gọi là Little Burn. Trong bài thơ, tác giả người Haiti Oswald Durand cũng không nhắc tới màu sắc của cánh chim. Đến khi chuyển ngữ sang tiếng Anh thì hai vợ chồng tác giả mới liên tưởng tới loài chim vàng Anh, dùng cách gọi nôm na mà tượng thanh, lặp đi lặp lại như tiếng chim hót trên khóm chuối xanh. Về cấu trúc thì bài Yellow Burn lược bỏ câu đầu và bắt đầu thẳng bằng điệp khúc. Lời tiếng Anh do là lời mới chứ không dựa vào nguyên tác, cũng không cần phải chính xác trong từng chi tiết. Loài chim vàng Anh chủ yếu sống ở các vùng thảo nguyên hay rừng phong miền ôn đới, chứ hiếm khi nào mà được tìm thấy trên các hải đảo vùng nhiệt đới. Did your lady friend leave the nest again? That is very sad, makes me feel so bad. You can fly away in the sky away. You're more lucky than me. Wish that I were a yellow bird. I'd fly away. Sit, nothing else to do. Yellow bird, yellow bird, yellow bird. My heart is down. My head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. The sounds of laughter are everywhere as the dancing girls are swaying to and fro. I must declare that my heart is there, though I have been from Maine to old Mexico. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Yes, I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down. Vào năm 1959, phiên bản Yellow Bird của bốn anh em thuộc nhóm Mills Brothers đã giúp cho bài hát này trở nên ăn khách, chủ yếu nhờ vào chất giọng trung trầm, truyền cảm của Harry Mills. Ca sĩ này cũng chính là người mà sau đó có ảnh hưởng rất nhiều tới giọng ca crooner Dean Martin.
Kể từ đầu những năm 1960 trở đi, bài nhạc Yellow Bird trở thành một bài hát tủ được nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong làng nhạc quốc tế ghi âm lại và đưa vào trong các đợt biểu diễn của họ. Trong số các phiên bản nổi trội nhất có phần trình bày của nhóm The Brothers Four, nổi tiếng không kém gì bản Green Fields, tức là đồng xanh, chơi với một bộ guitar gồm tới 4 cây đàn. Nam ca sĩ Chris Isaak trên album của mình đã dùng hạ uy cầm để thổi vào trong ca khúc một luồng gió đến từ hải đảo Hawaii. Nghệ sĩ kim tác giả người Anh Roger Whittaker hát bài này như dân ca, nhưng phối hợp hòa quyện thêm với mộc cầm và dùng tiếng sáo phản cung tựa như là tiếng chim vàng hót trên đọt chuối non. Một số ca sĩ khác thì lái hẳn bài này sang thể điệu bolero ritmico, xa lánh dần trong lối ngắt nhịp tách câu với ca khúc nguyên tác. Yellow bird up high in banana tree. Yellow bird, you sit all alone like me. Did your lady friend leave your nest again? That is very sad, makes me feel so bad. You can fly away in the sky away. You're more lucky than me. I also had a pretty girl. She's not with me today. They're all the same, the pretty girls. Take tenderness, then they fly away. Yellow bird, yellow bird. Vào năm 1893, khi nghệ sĩ người Haiti Michel Molière phổ nhạc bài thơ nổi tiếng của tác giả đồng hương Oswald Durand, ông có ghi rõ là bản nhạc được đánh theo điệu merengue, theo điệu truyền thống của Haiti, và chậm hơn cả son cubano. Nhưng tới khi bài hát này có được thêm lời tiếng Anh, thì hầu hết các nghệ sĩ quốc tế lại phối bài hát theo điệu calypso. Phần lớn cũng vì vào năm 1957, nam danh ca người Mỹ Harry Belafonte từng ghi âm lại bài này nhưng với một tựa đề hoàn toàn khác hẳn, và đó là nhạc phẩm Don't Ever Love Me. Lời tiếng Anh của bài này cũng khác với Yellow Bird. Tuy có phóng tác, chuyển ngữ, nhưng ít ra Harry Belafonte vẫn giữ nguyên cấu trúc của bản nhạc chính gốc. Sinh thời được mệnh danh là ông Hoàng Calypso, Harry Belafonte dĩ nhiên là đã ghi âm bài này với thể điệu calypso. Một khi lan tỏa sang các hòn đảo lân cận, đặc biệt là tại Trinidad Tobago, bài hát thường được phối thêm với bộ mộc cầm và dàn trống thiết, khiến cho điệu calypso lấn lướt hẳn merengue, cho dù đó là thể điệu mà nhạc sĩ Michel Molière đã từng soạn ban đầu cho nguyên tác. While in that gay tropic isle, I first saw that maiden smile. Though I had failed in the past, I said this is true love at last. But then she whispered to me that our love never could be. Destiny, oh, when will I see the day? Hopelessly, I've wandered so long this way. This could never be, she said pleadingly. Don't ever love me, I'm just fancy free. This could never be, she said pleadingly. Don't ever love me. Dù có được ghi âm theo điều gì đi chăng nữa, thì bài Yellow Bird nghe vẫn lọt tai, dễ đi vào lòng người mến mộ. Cũng như bài hát La Paloma đánh cho theo thể điệu. Cũng như bài hát La Paloma viết cho thể điệu Habanera của tác giả người Tây Ban Nha Sebastián Iradier, bài Yellow Bird là một trong những ca khúc sáng tác vào hậu bán thế kỷ thứ 19 mà cho tới nay vẫn còn thịnh hành, vì phiên bản ghi âm gần đây nhất
là vào năm 2012. Bồ câu trắng hay chim vàng anh chỉ có những giai điệu tuyệt tác mới hậu thế lưu danh xuyên suốt thời gian chắp cánh độc hành. Người đi khuất tình chỉ còn cay đắng, đời chỉ còn xa vắng và chỉ còn nắng vương cuối đường. Thương người thương ngàn xưa ôi ngàn sau nét cười, hương sâu vương đường xưa nay giờ đâu bóng người. Tình niệm mong còn nhung nhớ ngợp hồn mình quên lãng, lạnh lùng theo năm tháng. Dù một lần em đã mềm lòng những chiếc lá, là một lần xóa dấu đớn đau. Em nhớ ngày tôi đón em góc trường, em ấp thẹn thùng vấn vương. Tôi nhớ ngày em đón tôi cuối đường, dù đường loang vệt nắng, nắng vẫn lung linh màu. Thôi giờ đây còn đâu ngọt ngào đôi má hay, tôi giờ đây tìm đâu bên mùi hương ngất ngây. Ngày tan dần như khói, chiều buồn rằng muôn lối, một mình lang thang tới miền cỏ loang nắng chói. Rồi nhìn em bên gối nhẹ nhàng đàn tóc rối, chỉ còn là giấc mơ quá lâu. Cỏ loang nắng chói, rồi nhìn em bên gối nhẹ nhàng đàn tóc tôi, chỉ còn là giấc mơ quá sâu.